Cũng trong sáng nay, Hội Cựu Chiến binh huyện Hòa Vang phối hợp với Ủy ban Nhân dân xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang tổ chức ra quân Tết trồng cây và làm đẹp bia chiến tích đèo Đại La nhằm hưởng ứng lễ phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh. Nhân dịp đầu xuân mới Tân Sửu, lãnh đạo Hội Cựu Chiến binh thành phố và Hội Cựu Chiến binh huyện Hòa Vang cùng lãnh đạo xã huyện Hòa Vang và các đơn vị đã thành kính dâng hương các anh hùng liệt sĩ trước bia chiến tích đèo Đại La, thôn Đại La, xã Hòa Sơn. Tiếp đó các đơn vị đã cùng nhau trồng 53 cây, có 5 cây bàng Đài Loan và 50 cây liêm xanh, cây chò xung quanh khu vực bia, đồng thời đảm bảo công tác phòng chống dịch trong quá trình thực hiện. Và đi hôm nay để thực hiện cái kỷ niệm 36 năm ngày Bác Hồ ra đời, cái gọi trồng Tết trồng cây, thì cựu chiến binh cũng chọn cái bia chiến tích này. Có hai ý nghĩa, vừa là trồng cây gây rừng, nhưng mà vừa là để bia chiến tích, để mở mòn cho vấn đề thực hiện cái Tết trồng cây năm 2021. Huyện Hòa Vang là địa bàn có nhiều đất trống, việc trồng cây góp phần phủ xanh đồi trọc tại đây. Hưởng ứng Tết trồng cây, huyện Hòa Vang đã phối hợp tổ chức với nhiều đơn vị ra quân trồng cây tại các xã. Hòa Vang là một cái địa bàn hết sức đặc biệt đối với thành phố Đà Nẵng. Có hai cái lý do. Thứ nhất là giữ cái màu xanh cho thành phố. Thứ hai là giữ nguồn nước cho thành phố. Do vậy, việc trồng cây xanh trên địa bàn Hòa Vang, nói riêng cũng như thành phố nói chung, có ý nghĩa hết sức quan trọng, trong không những về vấn đề bảo vệ môi trường mà đối với Hòa Vang còn vấn đề bảo vệ nguồn nước rồi cung cấp cái oxy cho thành phố trong tương lai. Trong không khí đầu xuân Tân Sửu năm 2021, thông qua phong trào trồng cây đã góp phần giúp cán bộ đảng viên và nhân dân nhận thức sâu sắc ý nghĩa Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ. Thưa quý vị, mùa xuân là Tết trồng cây, làm cho đất nước càng ngày càng xuân. Quả thật, phong trào phát động Tết trồng cây của Chủ tịch Hồ Chí Minh đề xướng tổ chức đã trở thành một nét xuân độc đáo, một nét truyền thống văn hóa tốt đẹp của dân tộc ta, thông qua đó góp phần làm đẹp và bảo vệ môi trường sống của đất nước.